Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập 254, sau khi Thâm Hải Ma Kình Vương hóa thành hình người, từ trên người hắn, những quả cầu năng lượng đã liền đánh về phía Đường Tam và đồng đội. Và đối diện với nó, tam xoa kích trong tay huy vũ, Đường Tam rất nhanh đã thi triển một thức vô địch phong ba và phá tan đi những khối cầu đang đánh tới. Sau đó, nhìn mọi người bên cạnh, nhớ lại lời dặn dò trước lúc lên đường. Rất nhanh, cầm tam xoa kích trong tay, Đường Tam đã liền phóng thẳng về phía trước. Lúc này đây, khi Đường Tam vừa tiến lên, ở phía đối diện, kình khí trên người Thâm Hải Ma Kình cũng ngay lập tức bạo nộ. Nương theo đó, khi kình khí bắn ra, khắp đất trời cũng liền rung động kịch liệt, cho dù là cách xa ngàn dặm, họ cũng vẫn bị dư chấn ảnh hưởng. Lúc này đây, từ sâu dưới đáy biển, những dòng dung nham cuồn cuộn như nước lũ rất nhanh đã trào dâng và hồi tụ lại một điểm. Cuối cùng, khi nó ngưng tụ lại, ở trên không trung, lấy Thâm Hải Ma Kình làm trung tâm, trên tay hắn ta, hai thanh chiến chùy đỏ rực cũng liền xuất hiện. Sau đó, cầm song chùy trong tay, tinh kia đã liền lao thẳng về phía Đường Tam mà đánh. Nhất thời, cuộc chiến gay cấn đã liền nổ ra. Trong không trung, tam xoa kích cùng chiến chùy không ngừng va chạm, từng vụ nổ theo đó cũng liền bạo phát. Rất nhanh, chỉ trong giây lát, hai người đã va chạm vào nhau hàng chục lần. Có thể nói, trước sự kiên cường của Đường Tam, tinh kia đã có chút rối máu. Là con thú đã sắp sửa bước vào cánh cửa trở thành yêu thần, hắn ta quyết không thể để thua một tên nhân loại được. Bởi vậy, ngay lập tức, từ nơi hắn đang đứng, từ trên bầu trời, lôi điện kèm theo gió lốc xuất hiện, đang ngay lập tức hướng về phía Đường Tam đánh tới. Thế nhưng, với Đường Tam, để đạt được thần vị, cho dù là ngàn vạn khó khăn nguy hiểm, anh ấy cũng không bao giờ sợ hãi mà lùi bước. Chính vì vậy, trước công kích như vũ bão của Thâm Hải Ma Kình, Đường Tam vẫn vô cùng kiên cường chống trả. Có thể nói, cuộc chiến lúc này đã trở nên vô cùng căng thẳng. Không những tam xoa kích trong tay Đường Tam liên tục huy vũ, ở sau lưng anh ấy, bát chu mâu cũng liền xuất hiện. Sau đó, nó cũng liền phóng thẳng về phía Thâm Hải Ma Kình và cùng chiến chùy trên tay tên kia va chạm vô cùng mãnh liệt. Trong không trung, hai người như tia chớp va chạm, chỉ trong thoáng chốc, nơi đây đã bị gió lốc cùng với lôi điện bao phủ lấy, cảnh tượng là cực kỳ kinh khủng. Thế nhưng, sau một hồi chiến đấu, Thâm Hải Ma Kình đột nhiên phát hiện ra ở phía xa, Triệu Vinh Vinh đã không ngừng tăng phúc cho Đường Tam. Bởi vậy, ở trên tay hắn ta, một thanh chiến chùy đã ngay lập tức ném về phía Triệu Vinh Vinh, còn thanh còn lại, hắn ta vẫn công kích Đường Tam mãnh liệt. Lúc này đây, ở phía xa, rất nhanh mọi người đã nhận ra, bởi vậy một con U Minh Bạch Hổ đã liền xuất hiện và phá tan đi công kích của Thâm Hải Ma Kình. Còn ở không trung, thấy tên kia tấn công đồng đội, trên người Đường Tam, bát chu mâu tỏa ra màu vàng rực rỡ, cùng với hơi thở thần cấp đã liền chặn lại đường đi của đối thủ. Nhìn Thâm Hải Ma Kình, Đường Tam gằn giọng quát: "Đối thủ của ngươi là ta!" Lời nói chấm dứt, cầm tam xoa kích trong tay kết hợp cùng với bát chu mâu, Đường Tam đã liền phóng người về phía tên kia và công kích hắn cực kỳ mãnh liệt. Tới cuối cùng, sau một đòn toàn lực nổ tung hồn hoàn trên võ hồn Lam Ngân Thảo, quán chú năng lượng vào trong tam xoa kích, Đường Tam cũng liền đập thẳng về phía Thâm Hải Ma Kình và chấm bay tên kia xuống dưới đáy biển. Lúc này, Thâm Hải Ma Kình đột nhiên rơi vào trạng thái im lặng, hắn ta bị nhân loại đánh bại, điều này là không thể. Bởi vậy, không cam lòng, một quả cầu ngưng tụ năng lượng vô cùng kinh khủng bên cạnh hắn rất nhanh đã hiện ra. Sau đó gầm lên hét lớn, thân thể Thâm Hải Ma Kình chỉ trong phút chốc đã phóng ra khỏi mặt biển. Nương theo đó, ở phía dưới, những cột sóng đã liền phóng thẳng lên trời cao. Ở giữa không trung, một khối cầu màu tím với luồng năng lượng vô cùng kinh khủng đã liền tỏa ra xung quanh. Lúc này, chứng kiến năng lượng đang không ngừng trào dâng, ở bên ngoài, mọi người cũng phải sợ hãi và không tin vào mắt mình. Còn Đường Tam, đối diện với luồng năng lượng khủng bố kia, rất nhanh, tam xoa kích biến mất, trên tay, Hạo Thiên Chủy đã liền xuất hiện. Sau đó, toàn bộ hồn hoàn đồng thời sáng lên, cầm Hạo Thiên Chủy giật mạnh xuống, cái hồn hoàn 10 vạn năm đầu tiên cũng liền lóe sáng rồi nổ tung. Nương theo đó, năng lượng tới từ hồn hoàn rất nhanh đã liền quán chú vào cây búa trên tay của Đường Tam. Lúc này đây, cầm Hạo Thiên Chủy huy vũ, chùy đầu tiên trên tay Đường Tam cũng liền hướng về đầu của Thâm Hải Ma Kình và bổ xuống. Trong khoảnh khắc hai đòn công kích va chạm, năng lượng bạo phát tới từ Thâm Hải Ma Kình quá mạnh, đang ngay lập tức chấm bay Đường Tam xuống đáy biển. Sau khắc này đây, Đường Tam có cảm giác bản thân đã trở nên vô lực, không có cách nào chống lại tên kia. Thân thể của anh ấy cứ thế rơi xuống dưới. Dường như Đường Tam lúc này đã chìm trong sự im lặng. Thế nhưng sau đó, đột nhiên hai mắt Đường Tam mở ra, một màu đỏ rực xuất hiện. Sau đó, sát thần lĩnh vực tỏa ra, từ dưới biển sâu, vô số những viên khỏa thạch đỏ rực xuất hiện. Ở trung tâm của nó, một hư ảnh chân thân vàng rực tỏa ra hơi thở thần cấp cũng liền hiện lên. Nhìn qua, hư ảnh này giống Đường Tam y đúc. Đến đây thì hết tập 255 Đấu La Đại Lục. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.